giao trâu đắm say lòng ngất ngây. Ngàn khúc ca trao lời thiết tha, ánh nắng ban mai như ru tình ta. Giang tân nương thước tha quá mặn, khiến ai lòng rối bơ. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau. Lòng trăm năm bên duyên, tình là tình yêu thương triền miên. Rung vang lời ca chúc nhau, hát ru tình chúng ta. Chàng đến bên trao nàng chiếc hôn, ánh mắt yêu thương không sao rời xa. Chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời, sắc son mãi tình yêu này. Sai lòng ngất ngây, ngàn khúc ca trao lời thiết tha. Ánh nắng ban mai như ru tình ta. Giang tân nương thước tha quá mặn, khiến ai lòng rối bơ. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau. Lòng trăm năm bên duyên, tình là tình yêu thương triền miên. Rung vang lời ca chúc nhau, hát ru tình chúng ta. Chàng đến bên trao nàng chiếc hôn, ánh mắt yêu thương không sao rời xa. Chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời, sắc son mãi tình yêu này. Có nhau trong đời, tình mình bền lâu suốt đời. Dù thời gian có sóng gió cuốn lắm trôi mau, thì trong lòng anh vẫn mãi yêu một mình em thôi. Sẽ không để em phải buồn phiền, sẽ không để em phải cô đơn như đôi uyên ương huyền thoại. Để tình ta đẹp như mây cao sông mãi chẳng sao. Cùng nhau ta sẽ cố gắng đắp xây tương lai, anh và em luôn kề bên sẽ mãi không rời xa.
rồi từ đây anh và em mãi bên nhau và trao cho nhau hạnh phúc. Bao khó khăn nhọc nhằn anh sẽ không ngại ngùng, mình cùng dìu nhau bước trên đường dài. Dù thời gian có sóng gió cuốn lắm trôi mau thì trong lòng anh vẫn mãi yêu một mình em thôi. Sẽ không để em phải buồn phiền, sẽ không để em phải cô đơn như đôi uyên ương huyền thoại. Để tim ta đẹp như mây cao sống với anh chẳng sao, cùng nhau ta sẽ cố gắng đắp xây tương lai. Anh và em luôn kề bên, sẽ mãi không rời xa. Dù thời gian có sóng gió cuốn lắm trôi mau thì trong lòng anh vẫn mãi yêu một mình em thôi. Sẽ không để em phải buồn phiền, sẽ không để em phải cô đơn như đôi uyên ương huyền thoại. Để tình ta đẹp như mây cao sống với anh chẳng sao, cùng nhau ta sẽ cố gắng đắp xây tương lai. Anh và em luôn kề bên, sẽ mãi không rời xa.
ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây. Mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng. Ý thiết tình chàng một già sắc son, mắm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu. Rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu. Nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Bên các chàng trai nói cười xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa, khăn đóng ao dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Lôi sớm bà con chúc mừng loan phường hòa minh, từ nay sắc cầm háo hớp đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca. Càng chén nâng ly mời cô bác gần xa, mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm gió cho vui nhà. Để cho ông bà cùng nhau ấm bồng, mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm gió cho vui nhà. Để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây. Mùa cưới nơi đây 22 tháng 2 năm 2020, nhằm ngày 29 tháng 1 năm Kỷ Tý, cũng là ngày lành tháng tốt giữa hai bên định lễ du quy cho hai con. Thì đã đến giờ họ nhà trai đến để trình lễ rước dâu. Tôi cũng thay mặt họ nhà trai để trình lễ trong buổi lễ rước dâu hôm nay. Thì gồm có mấy phần như sau: phần 1, trình phẩm vật; phần 2, trình lễ lễ họ; phần 3, trình lễ lập xong; phần 4, hỏi ý gì cho hai cháu có được hôn ông chồng hay là không; rồi phần 5 thì trình lễ kiếu, lễ thỉnh, lễ chồng. Bây giờ mấy ông thấy có thêm bớt phần nào không? Nếu vậy thì cho lễ kiếu có thêm biết phần nào không? Tiếp tới đi. Đấy, họ là dân còn trả lời. Kính thưa người đồng dân tộc, thì trong cái buổi lễ rước dâu hôm nay thì trước hết chương trình bên họ nhà trai có đi bốn mâm phẩm vật, cũng có mâm lễ là mâm trầu và ba mâm tiếp theo rượu và bánh để cúng cụ nguyệt trong chương trình quý âm và quý bà. Đám cưới rộn ràng, nhà ai rộn ràng. Mâm trầu mâm bánh, kết duyên là duyên vợ chồng. Ý a là duyên vợ chồng. Từng bừng pháo cưới kết hoa, muôn màu muôn sắc quá là vui. Đám cưới rộn ràng, nhà ai rộn ràng. Quán bà quán bá, quán viên nâng ly mà chúc mừng. Chúc cho hai người hạnh phúc đến trăm năm, con cháu sum vầy đầy ắp tiếng cười vang. Tôi xin trình cho cháu làm lễ lễ họ và xin với quý ông và quý bà cho chương trình một lần luôn, cho cháu làm lễ luôn. Rồi giờ ý quý ông cho cháu lại xá đi. Xá đi. Dạ rồi. Nói ra cái gì lại giờ. Chưa ông ơi. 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 Chưa ông ơi
Vậy thì cho trình quý ông và quý giám thượng quý cao ông đi đâu cháu và quý ông bây giờ tới cái phần bác chú cậu dượng của cháu Kỳ Giang đó, uống đôi chung rượu cho cháu rể nó biết nó làm lễ. Rồi sao anh cháu không biết qua luôn. Cũng khai gái đi được rồi. Vậy là quý ông chứ quý bà cho phép quý cháu luôn đó. Uống nước nhớ làm con phải hiểu. Ai ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ, công ai nuôi dưỡng, công đức sinh tài. Người ơi đừng quên, công cha như núi sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy xa. Người ơi làm người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành. Vì ai mà có ta uống nước nhớ người. Người ơi đừng quên, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy. Bên họ nhà trai xin trình quý ông và quý bà cho cháu nó ra để làm cái lễ mật xong. Nói một điều, lấy anh đi để thôi đường về cô liêu. Bên nhau sớm chiều, thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời, mình cưới nhà anh với em chỉ cần anh thôi. Yêu anh mất rồi, chưa bao giờ ra để thành đôi. Đừng ngại ngần gọi tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chần chờ gì chồng ơi em đây, chần chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay, mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Đi em còn chờ gì? Hôm nay đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau, bên nhau đến khi bạc đầu, mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Rồi mình hai hộ mình thì ở nhà của Thu chị. Được rồi, trả lại đó phải rồi. Nói đi. Bây giờ mình bữa nay là quyền của tôi rồi đó. Dạ dạ, quyền cái đây được. Thì trước hết xin trình cái lễ thỉnh họ nhà gái đưa cháu về bên chồng, và phần kế tiếp xin trình lễ rước dâu, và phần thứ ba xin trình lễ kiếp. Chụp số giá đây.
xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hài cong tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà, chà nhà ai có ông rể quý, chà nhà ai có cô dâu hiền. Ô ngộ thay có con lợn quay, xôi đầy mâm đau đầy buồn, đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa. Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cũng tính đi. Làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son nảy áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hài cong nảy tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà, nhà ai có ông rể quý, chà nhà ai có cô dâu hiền. Ồ ngộ thay có con lợn quay, xôi đầy mâm này bao đầy buồn, đây nguồn vui hiếm hoi mùa cưới, trông thật hay trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa. Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Chúng mình cũng tính đi thôi.
sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chán chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô. Hôm nay trông chú rể thân là hiền, trao bông tai, nhẫn cưới, dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Đám cưới về trên đường quê. Cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay sáng pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thăm mãi bên giàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô. Hôm nay trông chú rể thân là hiền, trao bông tai, nhẫn cưới, dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Yeah.
Rồi, kéo lên bàn hai cháu. Bà còn hiển tiền của cháu Chí Hải, bên nội bên ngoại và ông bà bên quý khách. Vậy trước hết ngoài giai cấp ông, ai là ông của cháu Chí Hải, uống đôi chung rượu cho cháu làm lễ. Chung từ ông hai tới ông út, uống đôi chung rượu cho cháu nó làm lễ và chúc cho cháu nó được trăm năm hạnh phúc. Và có quà chúc gì trân trọng kính mời. Ai là ông? Ông bên kia. Giờ trân trọng kính mời, ai là ông của cháu Chí Hải? Chúc cho cháu được trăm năm hạnh phúc. Trân trọng kính mời. Rồi cho cháu nó ý kiến của quý ông mình hãy tôi có hỏi ý cho sẵn nha. Kính thưa quý ông, bây giờ tới phần theo gia đình sắp xếp thì cho mời chung luôn. Thì mời bác, chú, cậu, dượng, trong đó có bác xui uống đôi chung rượu cho cháu, hai cháu nó biết nó làm lễ và chúc cho cháu được trăm năm hạnh phúc. Trân trọng kính bác. Bây giờ hỏi ý quý bác, giờ mấy ông cho cháu sáng giờ mấy ông cũng cho cháu cái gì? Sáng hà sáng vậy cả. Kính thưa quý bà, bây giờ trân trọng kính mời bác gái, cô, dì, mợ, thím. Cho phần bác gái có bác xui gái trân trọng uống đôi chung rượu. Sáng hay lại? Sáng chị. Sáng hà sáng vậy cả. Sáng hà sáng. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay, kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn khít, sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son đôi duyên trầu cau, đình đám. Duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông, đậu bến uyên ương. Đang đang đình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa chữ tình, chữ duyên, ngày nay. Bây giờ phần anh chị của cháu Chí Hải thì chắc cũng nói mất công chuyện rồi, nó cũng chút rồi luôn. Giờ kính thưa hai họ, giờ tới cái phần kính mời hai họ và quý quan khách có đôi lời gì để chúc trong buổi lễ tân hôn hôm nay. Có, nếu có thì tôi giới thiệu cho nó. Có. Kính thưa hai họ, mời cái phần chúc không có thì tôi cũng xin thay mặt gia đình xin kính chúc hai họ và quý khách được dồi dào sức khỏe và gặp nhiều điều may mắn, và xin chúc cô dâu dồi dào sức khỏe, cô dâu với chú rể được sống trăm năm hạnh phúc. Kính thưa hai họ, phần hướng dẫn làm lễ trong buổi lễ tân hôn hôm nay đến đây đã hết.
trong khi làm lễ có điều gì sơ sót mong nhờ hai họ và quý khách bỏ qua cho, xin thành thật cảm ơn và thay mặt gia đình xin kính mời để dùng bữa cơm thân mật, xin hết. Trong trời đã bấy lâu. Ngày em lên xe hoa rồi anh đón em về, cô dâu hiền diễm kiều làm anh đây ngất ngây. Ta thương nhau thì ngại chi, là giàu sang hay nghèo, chỉ mong sao yêu thương mãi đình họ mừng vui mình đó. Đôi tim này một lòng bao sắc son. Ôi vui sao anh ơi, ngày đám cưới đời mình, yêu thương ta trao nhau thiên đường bao ước mơ. Tạ ơn trên ban cho đời con hết ưu phiền, cho con điều ước nguyện mà con mơ bấy lâu. Góc đường xin được gửi đến quý vị quan khách cùng quý quan viên hai họ có mặt trong buổi lễ tân hôn ngày hôm nay. Những lời chúc mạnh khỏe cũng là chào mừng chân thành nhất. Kính thưa quý vị quan khách cùng quý quan viên hai họ kính mến, từ khi sinh ra thì con người chúng ta đã biết yêu những điều thân thiện nhất, gần gũi nhất trong cuộc sống. Con người thì ắt hẳn ai ai cũng đều có tình cảm. Và trong những thứ tình cảm đó, có cái chúng ta gọi là tình yêu đôi lứa. Cái đúng quý vị, tình yêu đôi lứa được mở ra bởi ánh mắt nhìn, hay đôi khi chỉ là thoáng chốc rung động khi hai bàn tay khẽ chạm vào nhau. Và từ những điều tuyệt vời đó, tình yêu đôi lứa là món quà vô giá nhất mà cuộc sống đã ban tặng cho loài người chúng ta. Để đi đến hôn nhân, và trong buổi lễ long trọng ngày hôm nay, chúng tôi sẽ được mời lời sân khấu cặp đôi đẹp nhất, hạnh phúc nhất, hoàn hảo nhất ngày hôm nay sẽ cùng ra mắt quý vị và các cùng quý quan diễn họ. Xin quý vị chúng ta hãy cùng chào một tràng pháo tay thật lớn. Thưa đồng chí, đi cùng chào đón sự hiện diện của chú rể Chí Hải cùng cô dâu Kiều Trang. Kính thưa quý vị, chúng ta có mặt tại nơi đây đang cùng diễn biến cuối cùng tình yêu lên ngôi trong đôi bạn Chí Hải và Kiều Trang. Vì kể từ ngày hôm nay, chú rể Chí Hải đã chính thức tìm được phụ nữ của đời mình, đó chính là cô dâu Kiều Trang. Và hai bạn sẽ cùng tay với tay đắp xây mái nhà hạnh phúc, và nơi đó luôn hiện hữu đôi trái tim cùng chung niềm đam yêu thương. Kính thưa quý vị, và chúng ta những người có mặt trong buổi lễ long trọng ngày hôm nay, một lần nữa hãy cùng dành một tràng pháo tay thật lớn thưa công việc để chúc phúc dành cho đôi bạn Chí Hải và Kiều Trang. Thì và để có ngày vui trọng đại hôm nay thì không thể cứ gắn những bờ sân thành dường dục của đôi bạn Chí Hải và Kiều Trang. Đối với chương trình, chúng tôi sẽ được mời đến sân khấu song thân của chú rể Chí Hải. Trân trọng kính mời ông Phan Thanh Phong cùng bà Nguyễn Thị Sương cùng tiến về sân khấu để chào quý vị. Xin quý vị chúng ta hãy cùng chờ một tràng pháo tay thật đồng diện để cùng chào đón sự diện của bà chủ hôn nhà trai. Giờ đối với chương trình, chúng tôi sẽ được mời lên sân khấu song thân của cô dâu Kiều Trang. Trân trọng kính mời ông Phan Văn Bảy cùng bà Nguyễn Thị Nga đến từ ấp Long Phú, xã Hòa Long. Chúng ta cùng dành một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón sự diện của bà chủ hôn nhà gái đến từ xã Hòa Long. Thank you.
Nguyễn Quang Diên hay họ Kim Yến. Gia ông Định xin được thay lời cho ông bà chủ hôn nhà trai, ông bà chủ hôn nhà gái, chú rể Chí Hải cùng cô dâu Kiều Trang. Xin được gửi đến quý vị lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Ngay bây giờ xin mời toàn thể quý vị chúng ta hãy cùng hướng ánh mắt về phía trên sân khấu để cùng theo dõi giây phút mà Đỗ Tương Lan và Trần Nhân Dân cùng đến rất rộn rã hát thanh văn trong ngày vui trọn vẹn của mình. Để chúc phúc dành cho đôi bạn Chí Hải và Kiều Trang. Xin cảm ơn quý vị. Kính thưa quý vị, từ xa xưa thì ông bà chúng ta có rất nhiều câu nói để minh chứng cho công lao sanh thành dưỡng dục của bậc làm cha và mẹ. Nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mấy trời lộn lộn không phụ kính công cha. Tân tạo sống hô mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm lưng thề cha che chở đời con. Kính thưa quý vị, và để có ngày vui trọn vẹn hôm nay thì những ly rượu đầu tiên sẽ được dâng cho đấng sanh thành hai bên để tỏ lòng biết ơn sanh thành dưỡng dục. Đầu tiên xin được mời chú rể Chí Hải cùng cô dâu Kiều Trang sẽ cùng đến dân thượng cho ông bà chủ hôn nhà trai. Xin ông bà chủ hôn nhà trai nhận cho chú rể Chí Hải cùng cô dâu Kiều Trang. Lý thường mình, lý thường chỉ là biết ơn sẵn sàng nhiệm vụ trong ngày vui trọn vẹn này. Xin được mời không gian hai bên sẽ cùng nâng ly và cùng đến cạn ly với nhau ạ. Xin mời. Xin mời toàn thể quý vị chúng ta hãy cùng nâng ly và chúng ta hãy cùng vô để chúc mừng cho hai họ và chúc mừng cho ngày vui trọng đại của đồng bạn Chí Hải và Tiểu Trang. Chúng ta cùng vô nào. Xin mời. 1, 2, 3. Xin cảm ơn. Kéo tay, kéo tay. Quý vị chúng ta nhận thấy trong ánh mắt của đồng bạn Chí Hải và Tiểu Trang hiện lên niềm vui, niềm hạnh phúc rạng người, bởi vì kể từ ngày hôm nay hai bạn chính thức là của nhau. Kính thưa quý vị quan khách, quý quan viên hai họ kính mến, và trong ngày vui trọng đại của đôi bạn Chí Hải và Kiều Trang, được sự quý nhiệm của gia đình, Long Định xin được thay lời cho gia đình chân thành cảm ơn sự hiện diện của tất cả quý vị quan khách cùng quý quan gia họ đã dành thời gian đến đây chung vui cùng gia đình và chúc mừng cho đôi bạn Chí Hải và Kiều Trang trong năm hạnh phúc. Xin được cảm ơn đến quý vị và mong rằng quý vị và các bạn chúng ta sẽ dùng buổi tiệc thật vui vẻ, ngon miệng cùng với gia đình và không say không về quý vị nha. Xin cảm ơn. Kính thưa quý vị, và để tiếp tục tình nghĩa thông gia từ hôm nay cũng như mãi về lâu về sau này, ngay sau đây sẽ là một cái bắt tay thân mừng và thông gia hai bên sẽ dành cho nhau nghe trên sân khấu này trong những phút trọng đại này. Đầu tiên xin được mời hai ông xuôi cùng đến bắt tay nhau đây nào. Xin mời. Xin mời hai ông sẽ cùng trở về nhà thiền để cùng chiêu đãi quý vị khách có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay. Tiếp theo xin được mời hai bạn xuôi sẽ cùng đến bắt tay nhau. Xin mời. Xin được mời Chí Hải và Kiều Trang sẽ cùng tiến lại bài bánh chen để cùng chia sẻ khoảnh khắc ngọt ngào nhất trong cuộc đời của hai bạn. Xin mời. Nhắn nha, nhắn nha, nghe quà ngay. Giữ đó, giữ đó, giữ đó.
sẽ chọn cho mình một bánh kem đầu tiên để bắt đầu tận hưởng sự ngọt ngào của hạnh phúc lứa đôi. Ngay từ giờ phút này, xin mời hai bạn. Và để minh chứng cho tình yêu mà chú rể Chí Hải dành cho con dâu Kiều Trang trong ngày vui trọng đại hôm nay, cũng như có lời hứa với tất cả quý vị quan khách cùng quý quan viên hai họ một điều rằng sẽ luôn che chở và yêu thương con dâu Kiều Trang đến suốt cuộc đời bằng một nụ hôn thật đồng cháy. Trong giờ phút trọng đại này, chúng ta sẽ cùng điểm cường để chú rể Chí Hải sẽ hôn con dâu Kiều Trang nha. Xin mời 3, 2, 1. Chúc mừng hai em Chí Hải và Kiều Trang. Kể từ ngày hôm nay hai em chính thức là vợ chồng với nhau. Anh Đình cũng như ekip thực hiện trên đường Mỹ Tư và sự kiện Vũ Tâm. Chúc cho hai em mãi mãi hạnh phúc bên nhau nha. Chúc mừng hai em. Kính thưa quý vị quan khách cùng quý quan viên hai họ kính mến, chương trình kỳ thiết thủy tinh hôn dành cho các bạn Chí Hải và Kiều Trang đến đây xin được kết thúc. Một lần nữa xin được cảm ơn sự hiện diện của tất cả quý vị quan khách cùng quý quan viên hai họ. Xin cảm ơn và trân trọng kính chào. Và anh luôn mong cầm tay em bước vào ngôi nhà thơ xinh, xung quanh ta đầy hoa, bao nhiêu bạn bè quen, họ chúc đôi ta sẽ bên nhau sẽ mãi không xa rời. Em sẽ là cô dâu xinh tươi nhìn anh sẽ cầm bàn tay em mỉm cười, sẽ nói rằng I love you so, my dear, you will be my wife. Hạnh phúc sẽ đến bất chợt, lòng bỗng ngập tràn tình yêu. Hạnh phúc sẽ mãi còn đời, ta cùng nhau hẹn hò. Và dẫu có đến đời đâu, ta giữ cho nhau một hình bóng để mãi có nhau trong đời. Họ chúc đôi ta sẽ bên nhau sẽ mãi không xa rời. Em sẽ là cô dâu xinh tươi nhìn anh sẽ cầm bàn tay em mỉm cười, sẽ nói rằng I love you so, my dear, you will be my wife. Hạnh phúc sẽ đến bất chợt, lòng bỗng ngập tràn tình yêu. Hạnh phúc sẽ mãi còn đời, ta cùng nhau hẹn hò. Và dẫu có đến đời đâu, ta giữ cho nhau một hình để mãi có những đón chào. Em tình đón năm nay duyên đời thế nào, phần nghèo chẳng xa bước cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau để hoài tầm đầu mọi đời làm nên giai có. Vui hãy bước ra bước bên đây cầm tay phi bụi, mày tình đón năm nay duyên lại đẹp trời mời. Cầm trong nhìn được chút xe ngương tuổi này vượt số năm thôi, muốn trước muốn chọn nhà anh muốn rơi khói bay từng giờ. Tuổi ấy đi với con lắm bao giờ em, tuổi xa tôi luôn đang đẹp thế nào.
tuổi chừng năm mươi mấy, quên mất nhìn giờ em ngay chẳng ai xa lạ, chẳng ai là anh đây. Ngày nắng to và bạc mặt cô quá trường, nhưng chưa tới em ơi thiên đình sẵn rồi. Đầu thì ngày tối sẽ vui, nghèo thì đầy khái sẽ coi thế gian ai cười đầu năm năm tươi tươi năm thêm người. Chừng năm mươi mấy quên lắm nhìn giờ em biết ngay chẳng ai xa lạ, chẳng ai chính là thằng anh đây. Ngày nắng tiếng đó là thật không quá trời, đưa tới em ơi thiên đình sẵn rồi. Đầu thì ngày tối sẽ vui, nghèo thì đầy cái sẽ vui, thế sang ngày cười đôi năm năm ơi. Hãy subscribe.
Người yêu ơi, anh vẫn thầm mơ một ngày mai, tay nắm tay bước trên con đường dài, sẽ mãi yêu nhau hoài và suốt kiếp sẽ mãi chẳng rời xa. Ngày hôm qua, khoảng cách chúng ta vẫn còn xa, anh với em như kẻ xa lạ, rồi một giấc mơ nhầm màu mang em đến bên đời anh. Hãy để cho anh được yêu em mãi thôi, hãy để cho anh được hôn lên bờ môi của em, ước muốn bên nhau chẳng xa rời, với trái tim anh nguyện muôn đời, nguyện thề yêu em yêu mãi thôi. Bao tố phong ba cùng nhau vượt qua nhé em, dẫu có trong gai thì ta sẽ mãi chẳng xa rời. Giao tận chân trời với những yêu thương dành cho người, gửi ngàn lời yêu đến em, hai ta sẽ một nhà. Hãy
ngóng bên dòng sông ai nhặt hoa trông giống như duyên thần lòng thầm bên đây muôn cùng em vui đu ván hát ca la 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 mong kết duyên đôi ta trăm năm suốt đời nhé em có phải anh là nơi giao nào phải gió bay qua có phải em là sương mơ mà dần kinh lối đi là mình say nắng biết bao lần đây cho bạn bộ lịch sức khỏe và lời chào trân trọng nhất à. Và ngày hôm nay thì là đám cưới của chị Na và anh Hải thì có một cái buổi nhạc acoustic mà chị Na và bọn mình đã chuẩn bị để dành tặng đến cho các bạn. Và sau đây là ca khúc đầu tiên được mang tên là Yêu Vốn. Gió buồn buồn sẽ khó lắng dậy và đến nơi đây vẫn có riêng anh đừng một chàng trai chờ đợi một ai tìm mãi trong dòng người qua lại vì mới hôm nào từ trên nơi đây tìm bóng em cho sống trên con tim này để rồi lại nhớ để rồi lại mơ để rồi lại ngỡ với những ngóng trông đầy em mơ. Xin em cho anh được tiếp nhận, để tình yêu này được tiếp lan và tiếp thân trong lời ca ngọt ngào cho em và em ơi, mong gặp lại em trong sáng mai để những giai đoạn này được gắn nhau. Bao khó khăn ta vượt trôi vượt qua, cầm tay em thôi vượt qua. Anh sẽ không bao yêu thương em, đời người con gái trong mơ sẽ yêu em từng tháng từng ngày, yêu em từng giây từng phút từng giờ. Hãy em mà bắt đôi tay anh lên lòng chỉ nhau qua anh mắt để biết em đã dành cho anh sau khi mai tóc em nhẹ bay cuộc mùa gió trên con phố anh nụ cười em sang dịu em làm con tim anh cho những ngày say để em ơi xin em cho anh được biết tên để tình yêu này được tiếp nhau và thương em một người để thương em cho em và em ơi mong gặp lại anh trong sáng mai để những giai điệu này được ngân nga đời yêu em mãi mãi và tình yêu anh sẽ không thay lời nguyện cùng em đi hết con đường xa bao khó khăn
và anh luôn mong cầm tay em bước vào ngôi nhà thơ xinh. Xung quanh ta đầy hoa, bao nhiêu bạn bè quen, họ chúc đôi ta sẽ bên nhau sẽ mãi không xa rời. Em sẽ là cô dâu xinh tươi nhìn anh sẽ cầm bàn tay em mỉm cười, sẽ nói rằng I love you so, mãi yêu you will be my wife. Hạnh phúc sẽ đến bất chợt, lòng bỗng ngập tràn tình yêu, hạnh phúc sẽ mãi còn nơi tặng nhau hẹn hò, và dẫu có đến đời đâu ta giữ cho nhau một hình để mãi có nhau trong đời. Và anh luôn mong cầm tay em bước vào ngôi nhà thơ xinh. Xung quanh ta đầy hoa, bao nhiêu bạn bè quen, họ chúc đôi ta sẽ bên nhau sẽ mãi không xa rời. Em sẽ là cô dâu xinh tươi nhìn anh sẽ cầm bàn tay em mỉm cười, sẽ nói rằng I love you so, mãi yêu mãi. You will be my wife. Hạnh phúc sẽ đến bất chợt, lòng bỗng ngập tràn tình yêu, hạnh phúc sẽ mãi còn nơi ta cùng nhau hẹn hò, và dẫu có đến đời đâu ta giữ cho nhau một hình bóng để mãi có nhau trong đời. Hạnh phúc sẽ mãi còn nơi ta cùng nhau hẹn hò, và dẫu có đến đời đâu ta giữ cho nhau một hình bóng để mãi có nhau. Yeah.
Quay về, tay em trong tay anh cho tình yêu luôn nắm nồng.
hãy trao cho nhau trao nụ hôn phút ban đầu và yêu nhau thật nhiều em nhé. Em sướng chưa? We'll be right back.